Cuối cùng thì Golden Gate cũng đã tham gia vào thị trường buffet hải sản phân khúc 500.000 với một thương hiệu đậm chất biển khơi có tên là Blue Bay. Đây là một nhà hàng tuy mới nhưng với bề dày kinh nghiệm hơn 20 năm hoạt động trong lĩnh vực buffet từ tập đoàn mẹ thì Blue Bay có thể nói là được trợ lực rất nhiều để cạnh tranh với các đơn vị trước đó như Cổ Vân Long, Poseidon hay Demaris mà mình đã từng review. Gần như là người ta có cái gì thì Blue Bay có cái đó, nhưng đây cũng chỉ mới là phần nhìn thôi. Còn về chất lượng thực tế, dịch vụ ra sao, điểm nào nói trội thì mình xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên đường 3 tháng 2 và trước với chúng ta chính là ngã tư giao giữa đường 3 tháng 2 với đường Lê Đại Hành. Và ở góc đường này, nhìn phía bên tay phải nếu các bạn đi xe cá nhân thì mình hãy chạy chậm lại nha. Sẽ có một con đường nhỏ dẫn xuống hầm giữ xe và sau khi gửi xe xong thì mình sẽ đi thang máy hoặc là thang cuốn lên tầng trệt của tòa nhà. Nếu mà xét về mặt vị trí thì Lotte Mart Phú Thọ không hẳn là một mặt bằng đẹp đối với mình. Tuy nhiên việc mà Blue Bay tìm được một không gian liên kết giữa các kiosk và chiếm trọn gần như là 1/3 diện tích sàn thì đây quả thật là một nhà hàng phù hợp với mọi gia đình. Đặc biệt là nhà nào mà có người cao tuổi thì những quán xá không cần phải lên xuống thang máy. Đó là một yếu tố phải nói là vô cùng thiết thực. Buổi tối hôm nay thì mình đã có đặt bàn trước và đây là bàn ăn dành cho 2 tới 3 người. Được nhà hàng set up khá đơn giản, chỉ có muỗng, đũa, một cái xô nhỏ đựng vỏ, kẹp càng cua, bao tay ni lông và khăn ướt là hết. Đây cũng là khu vực nằm sâu bên trong luôn đó các bạn. Nhà hàng này thì rất dài ha. Bàn ăn cũng là bàn dài, nếu việc sắp xếp chỗ ngồi cho các nhóm khách đông người thì mình thấy là vô cùng linh hoạt với 2 không gian bên ngoài và bên trong. Bên ngoài thì sẽ thoáng hơn, bên trong thì cô đọng hơn, nhưng dù là ngồi ở đâu thì các bạn vẫn có thể tiếp cận được quầy live một cách dễ dàng do 2 khu vực này được bố trí song song với nhau và được chia làm 7 quầy chính. Với quầy đầu tiên là quầy mà mình đang đứng, tính theo hướng từ phải sang trái sẽ là các món ăn tiệm sắm bao gồm xíu mại, há cảo, bánh bao xá xíu, bánh bao kim sa được giữ nóng và trong đó họ cũng có chen vào 2 loại bánh đặc sản của Huế là bánh nậm và bánh bột lọc. Đi tiếp sang khu vực kế bên sẽ là quầy đồ Nhật kết hợp với các món gỏi và salad khai vị. Ở đây thì mình thấy Blue Bay họ cũng có khá nhiều món ăn truyền thống của Việt Nam như phở cuốn, gỏi cuốn, bánh bò, bánh da lợn và hấp dẫn nhất trong mắt mình chính là dàn gỏi trộn. Được họ trang trí trong một cái tô thủy tinh, bên dưới có lót thêm lá chuối nên mình thấy nó khá gần gũi, tươi mới và không kém phần trang trọng. Còn bên này là quầy sashimi và sushi ha. Hiện tại thì có 2 nhà hàng buffet tầm trung mà mình hài lòng nhất về khâu hình thức, đó chính là Cổ Vân Long và hôm nay là Blue Bay. Họ không chỉ làm tốt ở khâu trình bày mà về mặt nguyên liệu, kỹ thuật uốn nắn hay là lát cắt, mặc dù là chưa ăn nhưng khi nhìn thấy những miếng sashimi được cắt đều tăm tắp hay những phần nigiri được bo cong mềm mại thì cái sự tin tưởng của mình dành cho nhà hàng là rất cao. Bên cạnh phần nạc thì tại Blue Bay họ còn có phục vụ thêm phần lườn cá hồi, một điểm sáng mà không phải buffet nào cũng có. Và quầy tempura thì mình thấy nó mang tính chất bổ sung thôi, đa phần là để ăn chơi, có gà chiên, da cá hồi, nấm và rau củ chiên bột là hết. Đi sâu vào bên trong thì mình sẽ tới được với khu vực món chính, đó sẽ là những quầy hải sản luộc, hải sản nướng, cháy tỏi, quầy món Âu, món nước và tráng miệng. Nhưng đông nhất thì chắc chắn là quầy hải sản rồi các bạn. Tuy nhiên thì ở đây mình thấy cũng không có chen lấn xô bồ gì hết, mặc dù là càng về sau nhà hàng càng đông. Nhưng chắc có lẽ là do tốc độ refill nhanh, cộng với việc các bạn nhân viên có hỗ trợ mình mang cua tới tận bàn, nên thực sự là mình cũng không cần phải bận tâm quá nhiều trong việc đi lấy món. Tại Blue Bay thì số lượng hải sản theo như cá nhân mình cảm nhận là phong phú. Ngoài cua ghẹ ra thì các loại sò ốc, tôm mực đếm sơ sơ là cũng đã hơn 15 loại rồi. Điểm cộng là phương pháp chế biến nhiều, trình bày đẹp. Còn về chiều sâu thì do là các nhà hàng trong cùng tầm giá trước đó mình đi là đã có nhum, có bào ngư rồi, nên khi qua đây không thấy thì theo phản xạ tự nhiên mình cũng có một chút cảm giác cân đo, so sánh. Và đi tiếp tục vào bên trong thì mình sẽ đến với quầy món Âu ha. Ở đây thì mình sẽ có pizza, beef steak, sườn nướng là các món ăn chủ đạo. Kết hợp với quầy chế biến sẵn ở trong cùng là nhà hàng sẽ phục vụ thêm khoảng 5 món ăn no, bao gồm súp, cháo hải sản, cơm chiên và mì xào. Trở lại với khu vực trung tâm gần đảo Tráng Miệng thì mình còn có thêm một quầy món nước, phục vụ phở và bún riêu. Ngoài ra thì còn có bánh khọt và bánh tôm chiên, các bạn có thể ăn thêm. Nhưng phải công nhận là Blue Bay nãy giờ mình đi dạo quanh các quầy live khác nhau, họ đều trình bày rất là tươm tất. Dù là quầy chính hay là quầy phụ, ít món hay là nhiều món thì làm tới đâu, họ chăm chút tới đó, và dĩ nhiên là quầy Tráng Miệng cũng không ngoại lệ. Đặc sản của Golden Gate là panna cotta và kem vẫn có mặt tại Blue Bay, và đi cùng là các loại bánh ngọt,
chè cũng như là trái cây. Còn bây giờ thì mình sẽ trở lại bàn ăn và thưởng thức một số món đại diện cho từng hạng mục. Đầu tiên sẽ là sashimi cá hồi. Tại Blue Bay thì mình sẽ không có nhiều sự lựa chọn về các loại cá, nhưng bù lại, nhà hàng có chất lượng cá hồi rất tốt, độ dẻo béo cao và chúng ta có thể lựa chọn cho mình những phần cá yêu thích như phần bụng hay là phần thân. Đối với phần bụng thì khi cắn nó sẽ mềm và mướt mát hơn. Chấm với nước tương hay là ăn chung với wasabi, mình thấy nó cũng không có bị quá mặn hay là quá nồng. Trong nước tương thì nó còn có một cái vị hậu ngọt nữa các bạn. Và gừng hồng thì nó cũng chỉ cay và nồng nhẹ thôi, vừa đủ để cân bằng vị giác. Còn các loại sashimi khác như là bạch tuộc, cá trích ép trứng hay thậm chí là cả nigiri, mình ăn có thể nói là không thua gì các nhà hàng chuyên món Nhật. Đặc biệt là phần nigiri, nắm cơm được họ nắn rất tròn với phần cá dày, bao trọn đầu đuôi, và khi mà mình cố ý chấm cái phần cơm xuống nước tương hay khi cắn đôi miếng cá từ trên xuống, các bạn có thể thấy cấu trúc giữa hai phần cơm và cá vẫn được giữ nguyên. Chất gạo theo như mình cảm nhận là có độ ngọt dẻo tốt, cá chắc nạc và khá tươi. Chuyển sang các món ăn khai vị kiểu Việt Nam thì có gỏi cuốn và gỏi xoài tôm mực thì mình cũng rất hài lòng, không chỉ là về mặt hình thức mà ở khâu nước chấm, nguyên liệu, nhà hàng đều thể hiện được cái sự đầu tư. Gỏi cuốn không có bị độn quá nhiều bún, tôm thì được làm sạch chỉ và lỗ tai heo họ ngâm khá giòn, tẩy được mùi tai heo và đem lại cho cuốn gỏi thêm một chút vị chua và béo. Về phần gỏi hải sản thì cũng vậy, tôm mực tươi, xoài bên cạnh vị chua và ngọt thì còn có mùi thơm, nên khi ăn chung với loại nước mắm được pha đậm và kẹo, ăn nó khá là phấn khích các bạn. Chưa kể là bánh phồng cũng ngon luôn, được chiên luân phiên nên độ thẩm thấu, độ giòn xốp khi kết hợp với gỏi là luôn được đảm bảo ở mức tối đa. Và đây là các loại hải sản mà mình lấy, có nướng, có luộc, có hấp, có cháy tỏi, mỗi thứ một chút. Và đánh giá tổng thể của mình về khâu đồ nướng là chưa được thơm nha. Ý của mình là cái mùi khói đặc trưng từ phần vỏ nướng là chưa thực sự rõ ràng. Nướng mỡ hành thì tạm ổn, nướng phô mai thì quá béo, đặc vị sữa và chưa có đẩy lên được cái mùi phô mai. Tuy là chất lượng tôm, sò và các loại ốc có thể nói là cao đó, nhưng gia vị nêm nếm nếu mà xét trên mặt bằng chung là chưa được thấm vị. Cháy tỏi thì không nghe mùi tỏi, nướng tiêu cũng không thơm mùi tiêu, nói chung là khá nhạt nhòa. So với việc ăn luộc hoặc là hấp, chấm nước mắm theo như khẩu vị của cá nhân mình thì lại ngon hơn. Và một điểm nữa là các loại nước chấm trong hôm mình đi, mình thử 6 loại thì đã hết 5 loại bị mặn và đắng tinh dầu. Mình cũng không rõ hiện tại sẽ như thế nào, nhưng trong hôm mình đi thì hầu như là mình chỉ sử dụng đúng một loại nước mắm chua ngọt được lấy ở quầy gỏi chứ không phải là quầy hải sản. Chuyển sang phần ghẹ hay là cua thì chỉ ở mức ăn được thôi các bạn nha. Không quá xuất sắc để khen nhưng cũng không có gì đáng để phàn nàn. Trọng lượng đa phần là vào khoảng 4 con 1 kg. Cua gạch cũng có, cua thịt cũng có, đây là một điểm cộng tại Blue Bay. Và chất thịt cua dựa trên 2 con mà mình trải nghiệm thì có độ ngọt nước khá sâu, gạch béo, thơm và tỷ lệ đầy thịt là vào khoảng 80 cho tới 85%. Ghẹ thì có phần chắc thịt hơn, nhưng ngược lại độ ngọt nó lại không nhiều như cua. Tỷ lệ thịt cũng có thể gọi là đầy đặn và tổng quan lại thì so với tôm càng, sò, ốc thì chất lượng cua ghẹ tại Blue Bay theo mình là chỉ ở mức khá, chấp nhận được. Vào cuối bữa ăn thì mình còn có thử thêm beef steak và một số món ăn chế biến sẵn của nhà hàng thì khá bất ngờ. Súp hải sản ở đây họ nấu rất thanh. Độ ngọt thì cũng vừa phải nên nó sẽ phù hợp với mọi lứa tuổi, trong đó có trẻ em. Các bạn có thể xé thêm cua ghẹ để bổ sung thêm nếu muốn. Còn beef steak thì cũng ổn lắm nha. Ý mình là ổn trong tầm giá buffet. Nhà hàng sử dụng loại thịt mềm, mỏng nước, sốt nấm thơm mùi nấm. Hương vị được dẫn dắt rõ ràng chứ không có bị mờ nhạt như là phần hải sản. Về phần cơm chiên hay bánh khọt thì cũng chỉ để ăn chơi cho có thôi, nên mình sẽ không có đánh giá nhiều. Tráng miệng thì do là mình cũng đã hơi no nên cũng sẽ không có thử thêm. Tuy nhiên vợ mình có ăn và đánh giá là phong độ vẫn tốt như là các thương hiệu lẩu nướng mà Golden Gate đang quản lý. Và kết lại, Blue Bay theo như trải nghiệm của cá nhân mình là một nhà hàng được vận hành bài bản với chất lượng hải sản khá, sashimi ngon, nhân viên nhanh nhẹn, không gian tuy không quá rộng nhưng do là được thiết kế thông minh nên trải nghiệm ăn uống có thể nói là vẫn khá dễ chịu, không có bị xô bồ, thích hợp cho những ai đang sinh sống và làm việc ở phía Tây Nam Sài Gòn, cần một nơi hầm mặt chỉnh chu, món ăn đa dạng thì có thể lựa chọn Blue Bay. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.